Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh học tập của Vinamod Education. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn mọi người cách sử dụng một cái indicator Super Trend cho tín hiệu buy sell ở trên TradingView của tác giả Kivan Obezic với lượt view là 78,k view cho cái indicator này. Thì bây giờ tôi sẽ hướng dẫn mọi người cách thức sử dụng cái import cái indicator này vào trong cái EA MT5 để chúng ta mô phỏng lại cái tín hiệu buy sell theo đúng ý đồ của tác giả. Thì về cái indicator thì tôi đã hoàn thiện chuyển đổi xong ở trên MT5, và các bạn sẽ lấy cái link download của cái indicator này ở trên cái phần comment của video của cái bài học này nhé các bạn nhé. Đây thì tôi sẽ mô phỏng lại đúng các cái tín hiệu buy sell mà tác giả đã giả lập. Sau đây thì chúng ta sẽ đi vào cái bài code để sử dụng cái indicator này vào trong cái tín hiệu buy sell ở trong cái EA MT5 của chúng ta. Thì trước khi mà đi vào cái bài code thì tôi sẽ show cho mọi người backtest sơ bộ về cái tín hiệu indicator này. Thì cách sử dụng nó cũng rất là đơn giản thôi. Khi mà có cái tín hiệu buy thì nó sẽ thực hiện một cái lệnh buy, và ngược lại khi mà có cái tín hiệu sell này nó sẽ thực hiện một cái lệnh sell đây. Còn đây là cái tín hiệu cho một cái tín hiệu buy thì nó sẽ thực hiện một cái lệnh buy lên và LTP cứng. Đó. Sau đây thì chúng ta sẽ đi vào bài code nhé. Tôi sẽ hướng dẫn mọi người cách code chi tiết. Rồi, trước khi đi về bài code thì tôi sẽ giới thiệu với mọi người về cái bảng địa chỉ buffet sau khi mà chúng ta chuyển đổi từ cái indicator trading view sang, và chúng ta sẽ lấy các cái địa chỉ buffet chúng ta cấy vào EA của mình. Thì đầu tiên là các bạn sẽ tải cái file indicator ở trên cái phần comment ở trên phần comment của video. Thì các bạn sẽ tải về, sau đó các bạn lưu vào folder cài đặt của MT5 nhé, và các bạn sẽ chèn cái đường dẫn đấy vào trong cái EA của mình. Thì đây lần lượt đó là các cái địa chỉ buffet của indicator. Lần lượt chúng ta có địa chỉ buffet từ index 0 cho index 5 này. Trong đấy cái tín hiệu buy sell của chúng ta thì sử dụng index 4 là buffet buy signal và index 5 là buffet sell signal. Các bạn lưu ý nhé. Thì lát tôi sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết về cái bài code để các bạn biết cách sử dụng cái tín hiệu buffet buy sell để chúng ta xử lý trong EA của mình. Thì ở đây tôi cũng có chú thích comment rõ ràng cho các bạn, đấy là cách xử lý tín hiệu trong EA, tín hiệu buy như nào, tín hiệu sell như nào. Sau đây thì chúng ta sẽ đến với lại cái code chi tiết nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ khai báo cái biến Colombo. Tôi sẽ hướng dẫn mọi người cách khai báo biến Colombo. Rồi, chúng ta sẽ đến với lại phần bài code ngày hôm nay. Tôi sẽ khai báo cái biến Colombo cho mọi người. Ở đây lần lượt của chúng ta có ba cái nhóm input, thông số input cho truyền vào cho EA và một cái nhóm biến Colombo. Thì tôi sẽ giải thích cho mọi người chi tiết từng cái nhóm một. Đầu tiên đấy là cái nhóm indicator super trend, là cái nhóm cấu hình tham số cho indicator super trend, bao gồm đường dẫn này và các cái chu kỳ tính toán cho cái super trend của mình, chu kỳ ATR và cái hệ số nhân, cũng như các cái chế độ bật tắt cờ bật tắt true false để cho các cái chế độ như ATR có phương pháp tính toán ATR này, vân vân. Tiếp theo nữa là cái nhóm số 2. Nhóm số 2 đấy là cái nhóm order management. Thì ở đây cái nhóm này thì cái input lot size thì tôi đang để ở cái chế độ fix lot. Ở trong các cái bài học trước thì nó sẽ có các cái bài học về tính toán lot size scale theo cái độ sụt giảm tài sản của mình. Thì các bạn muốn chèn nó vào trong cái EA này để sử dụng thì các bạn quay ngược lại ở các cái bài trước, video trước tôi có hướng dẫn chi tiết cho mọi người nhé. Tiếp theo nữa đấy là đến một cái nhóm cuối cùng, đấy là cái nhóm risk management.
Thì cái nhóm này là cái nhóm về cái quản lý SLTP theo cái ATR. Tương tự như ở cái nhóm Order Management thì cái nhóm Risk Management này thì cái SL và TP thì tôi đang fix cứng. Nếu như mọi người muốn sử dụng các cái chế độ như trailing stop hay là các cái chế độ rời lên mức hòa vốn break even thì mọi người cũng tham khảo lại ở các cái bài code trước của tôi thì cũng đều có dạy về các cái trailing stop và break even nhé. Ở đây thì tôi sẽ sử dụng cái mô tả nhanh để mục đích cho mọi người hiểu về cái cách import và sử dụng cái tham số của cái EA nhé. Và cái nhóm cuối cùng đấy là cái nhóm biến global variable. Cái global variable này thì có các cái tham số là CT tray. Chúng ta khai báo cho nó là biến G tray, là một cái biến class trong cái lớp thư viện tray của MT5, và khai báo cho indicator handle supertrend handle ATR. Thì mặc định chúng ta khai báo đầu tiên chúng bao giờ chúng ta gán cho nó một cái invalid handle để khi mà khởi tạo là EA nó sẽ quét xem ở trong cái tình trạng lỗi hay không nhé. Và cái cuối cùng đấy là cái biến global glad patham. Thì cái glad patham này nó chính sử dụng cho cái hàm eject new bar. Cái hàm này thì tôi cũng đã giới thiệu cho mọi người về cái công năng của nó trong các cái bài trước, mọi người cũng sẽ xem lại nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến cái khối hàm on init, là cái khối hàm khởi tạo ban đầu của EA nhé. Rồi chúng ta sẽ đến cái khối hàm on init, tôi sẽ hướng dẫn mọi người code. Đây là cái khối hàm on init của chúng ta. Thì tôi cũng sẽ giải thích cho mọi người từng cái khối công năng, từng cái đoạn khối module code một. Đầu tiên là trong cái nhóm này thì chúng ta sẽ cấu hình cái magic number. Thì cái EA của chúng ta sẽ có một cái định danh, khai báo một cái định danh magic number để nó quản lý position size hay giờ trailing SLTP theo đúng cái mã định danh EA của mình, để nó không lẫn với lại các EA khác và không lẫn với lại các cái lệnh bằng tay. Đấy là ý nghĩa của cái magic number. Tương tự ở bên dưới thì cũng có các cái chế độ như set margin rồi set tiling fill symbol. Tiếp đến cái nhóm thông số khai báo chính trong cái bài ngày nay, đấy là cái nhóm về cái indicator super trend. Cái indicator super trend này thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm i custom. Chúng ta sẽ sử dụng cái hàm i custom và truyền các cái tham số ở bên trong theo đúng cái mặc định khai báo của MT5 yêu cầu, và truyền các cái tham số của chính của indicator vào để nó loát ra để nó sử dụng. Thì ở đây chúng ta có symbol, period, và chúng ta có các cái tham số của bên indicator mà phía bên trên chúng ta khai báo ở input đấy, bao gồm đường dẫn này, chu kỳ ATR này, hệ số nhân này, và cái phương pháp mà thay đổi cái tính toán của cái ATR này, cũng như là sâu tín hiệu buy sell này, và highlight cái màu nền này. Ở cái đoạn này thì chúng ta có một đoạn logic để chúng ta log ra, chúng ta print format. Nếu như trong cái trường hợp mà indicator này nó loát bị lỗi thì chúng ta còn biết hướng chúng ta xử lý. Tiếp theo nữa thì đến cái khối khối cuối cùng, đấy là cái khối mà gọi cái indicator ATR, và cái khối cuối cùng đấy là cái khối mà kiểm tra vòng cuối. Nếu như tất cả các indicator mà chúng ta khai báo lát thành công thì nó sẽ print ra cho mình đấy là một cái success, thông tin là success supertrend EA initial line successfully, và các cái thông tin symbol và cái period chúng ta đang sử dụng. Và cuối cùng thì cái hàm đây sẽ trả về một cái init success mặc định của bên on init khi mà loát các cái tham số khi khởi động EA. Ở đây là cái khối hàm on init. Với cái khối hàm on init này thì nó sẽ chỉ có tác dụng đấy là nó dọn dẹp rác cho EA của chúng ta nhẹ, nó xóa các cái buffet để nó lưu rác ở trong cái cái bộ nhớ của EA ấy, thì mình sẽ xóa bớt đi để cho nó nhẹ chúng ta quản lý. Tiếp theo nữa thì tôi sẽ đến cái phần void on tick, là cái phần khối hàm mua bán chính. Tôi sẽ hướng dẫn mọi người code trong cái void on tick nhé. Rồi tiếp, đây là cái khối hàm quan trọng nhất, là
khối hàm cuối cùng. Tôi sẽ hướng dẫn mọi người code và tôi sẽ giải thích cho mọi người từng cái tham số một trong cái hàm void tích này. Rồi, tôi sẽ đi từ đầu đến cuối nhé. Đi từ đầu đến cuối và tôi sẽ giải thích cho mọi người. Đầu tiên đấy là trong cái khối hàm void tích này là cái khối hàm thực thi chính ở trong mỗi một cái tích, và nó sẽ quét, nó kiểm tra theo thỏa cái điều kiện logic mua bán của mình thì nó sẽ thực hiện thực thi. Đầu tiên đấy là nó sẽ check cái hàm new bar, nếu mà không phải một cái nến, nếu không phải một cái nến mới thì nó sẽ không thực thi. Đây là đầu tiên là bước một là check new bar này, check new bar. Bước thứ hai đấy là nó sẽ khai báo các cái buffet của của chain buffet này, và nó sẽ đảo array chain buffet bằng true. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm copy buffet. Cái hàm array set series này chính là nó đảo cái trạng thái array của chain buffet nha các bạn nhé. Và chúng ta sẽ copy cái giá trị buffet từ cái handle supertrend indicator supertrend để lưu vào cái array trend buffet. Trong trường hợp mà lỗi thì nó sẽ log ra một cái cảnh báo cho chúng ta nhé. Tiếp theo nữa là cái khối hàm khai báo cho các cái buffet của cái trend buffet không này, trend buffet một này. Buffet không là gì, buffet một là gì thì chúng ta quay ngược trở lại trên đây nhé. Đây là buffet không đây nhé. Đây là buffet một nhé. Giá trị xu hướng này, đấy. Buffet 4, buffet 5 là chúng ta sử dụng cho cái tín hiệu ra ra tín hiệu buy sell nhé. Bây giờ chúng ta quay lại tiếp tục ở cái hàm void tích này, tôi sẽ giải thích nốt cho mọi người. Ở đây chúng ta sẽ khai báo cái tín hiệu buy sell nhá, tín hiệu buy sell. Đây là cái khối logic để chúng ta gắn tác cho cái tín hiệu buy sell ở trong cái EA của mình. Thì mọi người sẽ nhìn ở đây này, ở trên đây chúng ta có hai cái bull E buy signal và E sell signal này. Thì lần lượt nó sẽ gắn tác, nếu như cái trend current của mình mà bằng một và cái trend prior ấy trước đấy bằng -1 ấy, thì nó sẽ tác là bullish to bullish, có nghĩa là chúng ta đang ở trạng thái buy nhá. Tương tự nghịch ngược lại thì là chúng ta có tín hiệu sell signal cũng dựa trên cái tín hiệu trend current và cái tín hiệu trend previous để nó xác lập. Ở đây chúng ta sẽ khai báo tiếp cho cái tín hiệu double buy arrow này, sell arrow này. Tương tự chúng ta cũng array, chúng ta cũng phải đảo array nhé, array set series buy arrow true, sell arrow true. Ở đây là cái khối logic để chúng ta gắn cho cái cờ logic, cái cờ buy sell của mình nhé. Đây là cái khối logic cuối này, mọi người nhìn này, e buy signal bằng true này thì nó sẽ copy buffet này từ cái buffet 5 này, nó copy buffet, nó lưu ở cái cell arrow này, nếu lớn hơn không này thì cái cell array này thì mặc nhiên nó sẽ là không phải ở cái trạng thái empty value, thì nó sẽ gắn cho cái tín hiệu sell signal bằng true này. Tương tự nó sẽ tiếp tục cho các cái tín hiệu khác này. Ở đây là chúng ta gọi cái ATR ra để tính toán thôi này. Cái ATR này thì mục đích nó sẽ phục vụ cho cái LTP của mình nhé. Thì cái SL distance của mình thì mọi người sẽ thấy là nó bằng ATR nhân với cái hệ số ATR mol của multi của mình. Tương tự cái TP nó cũng sẽ bằng cái hệ số ATR nhân với cái TP. Ở đây chúng ta SLTP theo cái tín hiệu ATR theo cái độ rộng scale của thị trường tự động. Tiếp tục chúng ta có cái logic buy signal này, logic sell signal này. Nếu như mà thỏa điều kiện buy signal này thì nó sẽ log một cái tín hiệu buy signal ra cho mình này, và nó sẽ log cái tín hiệu trend previous, trend current này. Sau đấy nếu như mà nó thỏa điều kiện nhá, và chúng ta đang chưa có lệnh buy nào thì nó sẽ thực hiện một lệnh buy. Tương tự nếu như mà tín hiệu sell signal
mà chúng ta chưa có lệnh sell nào thì nó sẽ thực hiện một cái lệnh sell nhé các bạn nhé. Và đây chúng ta có một cái lệnh đóng lệnh ngược này, đóng lệnh ngược này. Đóng lệnh ngược là sao? Có nghĩa là nếu như mà chúng ta có một cái lệnh, đây nha, để tôi quay lại cái này. Đóng lệnh ngược có nghĩa là khi mà chúng ta đang sell này, mà có một cái lệnh đang sell này, có một cái tín hiệu buy phát là nó đóng lệnh sell luôn, nó mở lệnh buy. Đấy chính là cái chế độ đóng lệnh ngược của mình nhé. Thì nó sẽ thực hiện ở trong cái đoạn logic code, thì nó sẽ chèn cho buy sell nó ở đây này, đóng lệnh ngược này. Y là nếu như mình có tín hiệu buy phát nó sẽ đóng lệnh sell luôn. Tương tự có tín hiệu buy có tín hiệu sell phát nó sẽ đóng luôn cái lệnh buy, sau đấy thì nó mới mở cái lệnh sell nhé các bạn nhé. Ở bên dưới này là các cái hàm lần lượt là các cái hàm check new bar này. Đây lần lượt là các cái hàm check new bar. Thì cái hàm check new bar này mục đích của nó là nó chỉ thực thi sau khi kết thúc một cây nến và bắt đầu một cây nến mới thì nó mới thực thi nhé, để nó tránh spam lệnh, nó tránh spam tính toán trong một tích mà tính liên tục trong một cây nến thì nó không cần thiết. Nó chỉ cần bắt đầu cây nến là nó bắt đầu tác vụ tính toán, đến cây nến mới nó mới bắt đầu. Mục đích của nó là vậy, để nó giảm tải cho cái EA của mình, nó không bị lag, không bị chậm, không bị spam lệnh. Ở đây lần lượt là các cái khối hàm helper này, tính toán cho cái chỉ số ATR của mình này. Đây là cái hàm tính toán chỉ số ATR. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm double, hàm trả về, để nó trả về cho mình cái giá trị double là get ATR value. Nó cũng copy buffet từ cái giá trị handle thôi, nó lưu vào cái ATR buffet, để sau đấy thì cái kết quả cuối cùng của cái hàm này ra thì nó sẽ được trả về ở cái giá trị double. Tiếp theo là cái hàm hair position, là cái hàm check cái trạng thái của mình. Có nghĩa là nó check mình đang có buy chưa, có sell chưa. Ở trên này chúng ta sẽ truyền linh động vào một cái enum position type buy. Nếu như mà chúng ta muốn check lệnh buy thì ở trên cái hàm void on tick chúng ta sẽ truyền đây là type buy. Chúng ta muốn check cái lệnh trạng thái của lệnh sell thì ở trên đây chúng ta sẽ truyền vào position type sell. Tương tự các cái hàm close position cũng thế. Close position là để nó gọi ra trong hàm void tick, nó thực hiện các cái tác vụ, nó đóng theo cái lệnh, theo cái position type, và đóng theo ticket. Thì tất cả các cái khối hàm này thì tôi cũng đã hướng dẫn mọi người nhé ở trong các cái bài học trước. Ở đây nó là cái hàm execute buy này, thực hiện buy này, và cái hàm thực hiện sell cũng đều được gọi ở trong cái hàm void tick. Vâng, vậy thì tôi đã đi từ đầu đến cuối hướng dẫn mọi người code và import, chèn cái chỉ báo indicator từ bên trading view sang cái bên MT5 rồi các bạn nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với lại cái tiết mục backtest nhé. Tiết mục backtest thì chúng ta sẽ đến với tiết mục backtest. Đây chúng ta sẽ quay trở lại về cái khai báo này. Rồi, chúng ta sẽ backtest này, backtest chọn HA test 2025 nhé. Đến 2025 tháng 12 đi. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu với chế độ backtest này. Chúng ta bỏ cái chế độ lưới đi để chúng ta nhìn cho nó rõ nhé các bạn nhé. Đây nhá, đây lần lượt là các cái lệnh buy sell nhá. Lệnh buy này, khi mà có tín hiệu arrow buy thì nó sẽ buy nhá. Đây là lần lượt là các cái tín hiệu buy sell nhé các bạn nhé. Đây này, cứ có tín hiệu buy thì nó sẽ buy lên này.
có tín hiệu sell thì nó sẽ sell xuống này. Đấy, có tín hiệu sell thì nó sẽ sell xuống, có tín hiệu buy thì nó sẽ buy lên. Và nó đóng lệnh theo cái TP với SL của mình nhé, với lại cộng thêm đóng lệnh theo cái đối ứng ngược. Khi mà có tín hiệu sell thì nó đóng buy, khi có tín hiệu buy thì nó sẽ đóng sell để nó vào lệnh mới nhé. Sau đây thì chúng ta sẽ backtest tiếp. Các bạn sẽ hiệu chuẩn lại cái EA của mình, chèn thêm các cái bộ lọc nhé để kháng nhiễu, cũng như bổ sung thêm các cái điều kiện để EA nó vào lệnh chất lượng hơn, cũng như để nó gồng lãi xa hơn. Đây là một cái mô hình học tập để tôi hướng dẫn cho mọi người cách chuyển đổi cái EA và import cái EA import cái indicator vào EA nhé các bạn nhé. Vâng, bài học hôm nay của chúng ta thì đến đây đã kết thúc. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like và chia sẻ cho cái bài học này. Về cái phần indicator và bài code thì tôi có để link download ở cái phần comment nhé. Các bạn vào comment ở bên dưới ờ, phần bình luận của video để các bạn lấy indicator cũng như lấy EA, và lấy cái hướng dẫn về để cài đặt triển khai mô hình học tập với định triển khai bot EA của mình nhé. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Chúc các bạn tạo ra một sản phẩm hoàn hảo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.